ấp đo đo chơi la tập bón mày hả? vì hơi tí à Nọ hang nọ cầm tay chai tay nào hang nọ mình lúc đây rồi đo chưa chơi nè bà chơi đi cái nào nè mua nước khéo à hả? hả ai cái ô không sư điệt monkey good monkey monkey cái con này chứ là lạt ấy đây đây muối chui phớ chưa quả này quý thế ok mấy lít ok à không ok small one ok